Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 16 tháng 11 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Liên quan đến Trung Quốc và các căng thẳng gay gắt, Trung Quốc có động thái đáng chú ý giữa căng thẳng Đài Loan Biển Đông. Trung Quốc phản ứng ra sao về chuyến thăm nhà lãnh đạo Honduras tới Đài Loan? Ở một diễn biến khác, NATO cam kết sát cánh cùng Ukraine khi Nga bày binh bố trận ở vùng biên giới. Ukraine tuyên bố đanh thép giữa căng thẳng leo thang với Nga. Nga ngỏ ý giúp Thổ Nhĩ Kỳ phát triển máy bay chiến đấu thế hệ 5. Một số tin đáng quan tâm khác, Myanmar bất ngờ thả tự do nhà báo Mỹ sau 3 ngày tuyên án tù. Châu Âu lại thành tâm chấn đại dịch, các biện pháp đóng cửa được cân nhắc. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin liên quan đến sức mạnh quân sự Trung Quốc. Hải quân Trung Quốc vừa qua đã tăng cường khả năng tấn công và sẵn sàng chiến đấu với hàng loạt cuộc tập trận ném bom xuyên đêm ở vùng biển ngoài khơi phía nam đảo Hải Nam, theo South China Morning Post ngày 15 tháng 11 đưa tin. Chiến khu Nam Bộ Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA hôm 14 tháng 11 cho biết, hàng chục máy bay ném bom từ một trung đoàn hàng không hải quân đã thực hiện các cuộc tập trận vào đầu tháng này để cải thiện khả năng tác chiến và phản ứng vào ban đêm. Trong cuộc tập trận cường độ cao, máy bay ném bom H-6J đã luyện tập đánh trả các cuộc tấn công của hải quân và lục quân đối thủ, cũng như tập dượt chiến thuật khai hỏa. Những cuộc tập trận sẽ giúp binh sĩ sẵn sàng chiến đấu bất kể ngày hay đêm, trích tuyên bố của quân đội Trung Quốc trên trang mạng xã hội. Tuy nhiên, thông tin về địa điểm cuộc tập trận lại không được tiết lộ. Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh căng thẳng quân sự leo thang ở Biển Đông và Đài Loan. Hồi tuần trước, nhằm đáp trả chuyến thăm của phái đoàn nghị sĩ Mỹ đến Đài Loan, POA đã tổ chức hàng loạt cuộc tập trận gần hòn đảo này. Trong vỏn vẹn 24 giờ hồi tháng 10, POA còn điều số lượng kỷ lục 149 máy bay quân sự về phía tây nam Đài Loan, khiến cho lực lượng phòng vệ của hòn đảo phải kích hoạt hệ thống tên lửa phòng không để đáp trả. Theo South China Morning Post, các chiến đấu cơ và máy bay ném bom POA cũng tuần tra từ căn cứ ở Hải Nam trên Biển Đông, bất chấp các tuyên bố chủ quyền từ các nước láng giềng. Trước các động thái ngang ngược của Trung Quốc, Hải quân Mỹ thường xuyên tiến hành các hoạt động tự do hàng hải gần các hòn đảo trên Biển Đông mà Trung Quốc tuyên bố yêu sách chủ quyền. Hoa Kỳ cùng đồng minh cũng tổ chức các cuộc tập trận với các nhóm tấn công tàu sân bay trong khu vực. Được biết, H-6J là một trong những máy bay ném bom hiện đại nhất của Hải quân Trung Quốc. Đây là phiên bản của chiếc H-6K của Không quân Trung Quốc, được trang bị động cơ phản lực hiệu quả hơn và có khả năng mang tới 6 tên lửa hành trình tầm xa. Đây cũng được xem là một phần của chiến lược chống tiếp cận, chống xâm nhập của Trung Quốc ở Biển Đông. Thực tế là uy lực trên không mạnh, cộng với các lực lượng phòng không và các tên lửa chống tàu triển khai ở khắp Biển Đông sẽ làm tăng khả năng đối phó của Trung Quốc với lực lượng các nước, đặc biệt là Mỹ. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Hai ngày 15 tháng 11 lên tiếng phản đối chuyến đi của Tổng thống Honduras Juan Orlando Hernández tới Đài Loan. Kênh GGTN của Trung Quốc đưa tin, chính quyền Bắc Kinh nhắc lại nguyên tắc một Trung Quốc và cho rằng đây là quy chuẩn được cộng đồng quốc tế công nhận. Theo phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên, chuyến thăm là chiến lược của chính quyền Đài Bắc nhằm tạo ra ảo tưởng về sự ủng hộ quốc tế. Tuy nhiên, ông Triệu nhấn mạnh, điều này không thay đổi thực tế rằng Đài Loan là một phần của Trung Quốc và sẽ được thống nhất trong tương lai. Được biết, theo lời mời của nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn, Tổng thống Honduras đến thăm hòn đảo trong 3 ngày nhằm kỷ niệm 80 năm hai bên thiết lập quan hệ. Theo tờ Hoàn Cầu Thời báo, giữa lúc căng thẳng leo thang ở eo biển, chuyến thăm ngoại giao cho thấy tình hình khủng hoảng của Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP và cho rằng bà Thái đang tuyệt vọng tìm cách cứu vãn các mối quan hệ nước ngoài bằng ngoại giao đô la. Theo đó, mặc dù ông Hernández có rất ít lợi ích chính trị trong chuyến thăm Đài Loan, tuy nhiên ông có khả năng tìm kiếm hỗ trợ tài chính và cam kết của Đài Loan trong các dự án công cộng, theo Wang Jiangmin, chuyên gia Trung Quốc về các vấn đề Đài Loan. Trong khi đó, Đài Bắc đang lo ngại về tương lai quan hệ với Honduras sau cuộc bầu cử tổng thống. Xiomara Castro, một trong những ứng viên hàng đầu, công khai ủng hộ thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Điều này đồng nghĩa Honduras sẽ chấm dứt công nhận Đài Loan. Do đó, theo chuyên gia Wang Jiangmin, chuyến thăm cho thấy sự lo lắng và bồn chồn của nhà lãnh đạo Đài Loan. Bà Thái không muốn cắt đứt quan hệ đồng minh trong nhiệm kỳ của mình. Thế nhưng theo ấn phẩm Hoàn Cầu Thời báo, thậm chí có chi thêm nhiều tiền chăng nữa, Đài Loan cũng không thể giữ được đồng minh. Đó cũng là lý do khiến phe đối lập ở hòn đảo sớm nổi dậy tấn công chính quyền bà Thái, theo ông Wang cảnh báo. Trong lúc đó, mối quan hệ giữa Nga và NATO lại có thêm tình tiết leo thang căng thẳng, khi Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm thứ Hai ngày 15 tháng 11 đã cảnh báo Nga rằng
Liên minh quân sự phương Tây đang sát cánh với Ukraine trong bối cảnh quân đội Nga tập trung đông đảo và bất thường ở biên giới Ukraine. Ông Stoltenberg kêu gọi Nga minh bạch về các hoạt động quân sự để giảm căng thẳng và ngăn chặn leo thang, và nhấn mạnh điều quan trọng bây giờ là ngăn chặn các tình huống vượt ngoài tầm kiểm soát. Tuyên bố được Tổng thư ký NATO đưa ra trong một cuộc họp báo với Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba tại Brussels. Ông Stoltenberg lưu ý, ông không muốn suy đoán về ý định của Nga, nhưng đã đưa ra nỗi lo lắng rằng chúng tôi nhận thấy sự tập trung quân đội bất thường và chúng tôi biết chiến lược từ trước đến nay của Nga là sẵn sàng sử dụng các loại năng lực quân sự này để tiến hành các hành động gây hấn chống lại Ukraine. Trở lại với tình hình thực tế, những ngày qua Nga liên tục có các hoạt động điều chuyển quân binh đến khu vực biên giới, làm dấy lên lo ngại về một cuộc tấn công có thể xảy ra. Tuy nhiên, phía Moscow đã bác bỏ những lời cáo buộc như vậy từ phía NATO, đồng thời phàn nàn ngược lại việc Liên minh quân sự xuyên Đại Tây Dương NATO đang gia tăng hoạt động trong khu vực. Nga sáp nhập bán đảo Crimea từ Ukraine vào năm 2014 và nói rằng vùng biển xung quanh bán đảo hiện thuộc về Moscow. Một động thái cho đến nay vẫn vấp phải sự phản đối từ các cường quốc trên chính trường quốc tế và cũng là nguồn cơn khiến Nga phải đối diện với nhiều lệnh trừng phạt từ các nước NATO. Lực lượng ly khai ở vùng Donbass, Ukraine, được cho là do Nga hậu thuẫn, cũng đã giành quyền kiểm soát khu vực cùng năm Nga sát nhập với Crimea, và binh lính cả hai bên đã tiếp tục giao tranh thường xuyên trong các cuộc xung đột đó. Ông Stoltenberg cho biết, Nga tăng cường quân đội ở biên giới là rất nguy hiểm. Tuần trước, Ukraine ước tính Nga đã điều động khoảng 100.000 binh sĩ, cùng với các khí tài hạng nặng như xe tăng, pháo tự hành và xe chiến đấu bộ binh. Tổng thư ký NATO cũng lưu ý về khả năng Nga phát động tấn công vào Ukraine trong lúc sự chú ý của quốc tế đang đổ dồn vào các cuộc khủng hoảng di cư ở Belarus hoặc việc Nga thiết lập sự hiện diện quân sự thường xuyên ở Belarus. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov hôm Chủ nhật ngày 14 tháng 11 cho biết, quân đội sẵn sàng đẩy lùi bất kỳ cuộc tấn công nào của Nga ở miền đông nước này. Chúng tôi không hề sợ hãi hay hốt hoảng, chúng tôi hoàn toàn hiểu được tình hình. Các bình luận được đưa ra khi ông Reznikov đến các khu vực phía đông để thị sát các vị trí quân sự, nơi quân đội Ukraine chiến đấu chống lại phe ly khai thân Nga. Các hoạt động chuyển quân của Nga trong những ngày qua làm dấy lên lo ngại về một cuộc tấn công có thể xảy ra. Moscow đã bác bỏ những viễn cảnh như vậy, đồng thời chỉ trích các nước NATO gia tăng hoạt động quân sự trong khu vực. Quan hệ giữa phương Tây và Moscow dần nguội lạnh kể từ sau khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014. Chiến tranh bùng nổ giữa quân đội Ukraine và các lực lượng thân Nga khiến cho 14.000 người thiệt mạng. Mặc dù có mối quan hệ cơm không lành canh không ngọt với NATO, nhưng một quan chức quốc phòng hàng đầu của Nga tiết lộ rằng Moscow sẵn sàng giúp Thổ Nhĩ Kỳ, một thành viên của NATO, phát triển máy bay chiến đấu mới nhất của mình. Ở phía ngược lại, Thổ Nhĩ Kỳ trước đây đã cho biết họ sẵn sàng hợp tác về vấn đề này với các nước thân thiện. Nga đã nhiều lần bày tỏ sự sẵn sàng hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ trong việc phát triển máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5, nhưng hiện tại dự án này trong giai đoạn đàm phán. Người đứng đầu Cơ quan Hợp tác Kỹ thuật Quân sự Liên bang Nga, gọi tắt là FSMTC, Dmitry Sugayev nói với RIA Novosti. Được biết, Mỹ đã trục xuất Thổ Nhĩ Kỳ khỏi chương trình tiêm kích F-35 vào năm 2019, hủy giao máy bay phản lực đã hứa cho Ankara sau khi nước này từ chối yêu cầu của Mỹ về việc hủy bỏ thỏa thuận mua hệ thống tên lửa phòng không di động S-400 từ Nga. Thổ Nhĩ Kỳ vẫn khẳng định rằng họ sẽ chọn các đối tác bán vũ khí bất kể áp lực từ bên ngoài và bất chấp tư cách thành viên của khối quân sự NATO do Mỹ dẫn đầu. Vào năm 2019, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã từng gợi ý máy bay chiến đấu tàng hình đa năng thế hệ 5 Su-57 cho người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Hãng Reuters đưa tin, nhà báo nước Mỹ Danny Fenster từng bị bắt ở Myanmar vừa được phóng thích vào ngày 15 tháng 11. Chỉ trước đó 3 ngày, ông Fenster bị tòa án Myanmar kết án 11 năm tù vì tội kích động và vi phạm luật nhập cư khủng bố. Được biết, phóng viên Fenster, 37 tuổi, bị bắt vào tháng 5 vừa qua tại sân bay quốc tế ở Yangon khi sắp rời Myanmar. Ông làm việc cho Frontier Myanmar khoảng 1 năm và đang định về thăm gia đình. Ông nằm trong số hàng chục nhân viên truyền thông bị bắt giữ kể từ sau cuộc đảo chính quân sự ngày 1 tháng 2. Hiện phía chính quyền Myanmar chưa đưa ra thông báo cụ thể về việc này. Thomas Keane, tổng biên tập của Frontier, cho biết trong một tuyên bố, "Chúng tôi cảm thấy nhẹ nhõm vì cuối cùng Danny cũng được thả tự do." Ông cũng kêu gọi chính quyền trả tự do cho những nhà báo khác đang bị giam cầm ở Myanmar. Gia đình ông Fenster, đại sứ Mỹ tại thành phố Yangon và phía chính quyền quân sự Myanmar chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Ông Fenster là nhà báo phương Tây đầu tiên bị kết án tù trong những năm gần đây ở Myanmar. Kể từ sau cuộc đảo chính, hơn 1.200 người phản đối chính biến đã thiệt mạng, theo số liệu từ một tổ chức theo dõi tình hình Myanmar. Tuy nhiên, chính quyền quân sự không xác nhận con số này.
Lực lượng biên phòng Ba Lan hôm 15 tháng 11 công bố một video cho thấy một nhóm người di cư đang cố gắng phá rào và leo qua biên giới để vào Ba Lan. Theo Reuters, những người tị nạn được nhìn thấy sử dụng thân cây và thang gỗ cố để băng qua lớp hàng rào dây thép gai tại biên giới giữa Ba Lan và Belarus. Hàng nghìn người tị nạn từ Trung Đông đang ở trong những lều trại tự phát tại Belarus, tìm cách vượt biên vào Liên minh châu Âu EU. Họ bị mắc kẹt trong các khu rừng băng giá đang thiếu đồ ăn và chăm sóc y tế. Về phía Ba Lan, nhiều đơn vị cảnh sát đã được kéo đến các khu vực căng thẳng, trong khi tình trạng khẩn cấp được ban bố tại khu vực biên giới. Quân đội Ba Lan cũng hiện diện mạnh mẽ hơn ở biên giới, triển khai các khí tài như tên lửa chống tiêm kích, bệ phóng rocket và xe thiết giáp tới thị trấn Cecil vào ngày 14 tháng 11. Quân đội Ba Lan hiện tuần hành thường xuyên ở vùng Podlasie để thị uy sức mạnh và bảo vệ biên giới trước làn sóng hàng ngàn người di cư ở Belarus. EU cho rằng Belarus đã phát động chiến tranh lai vào khối này, đồng thời cân nhắc ban bố thêm các biện pháp trừng phạt mới có thể nhắm vào các hãng hàng không Belarus. Giới chức Taliban cho biết, lực lượng này ngày 15 tháng 11 đã tiến hành truy quét các thành viên tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS ở phía nam Afghanistan sau những vụ tấn công đẫm máu gần đây. Theo hãng tin AFP, chiến dịch này bắt đầu vào khoảng nửa đêm tại ít nhất 4 huyện của tỉnh Kandahar và kéo dài đến sáng. Ông Abdul, cảnh sát trưởng của Kandahar cho hay, đã có ít nhất 4 thành viên IS bị tiêu diệt và 10 đối tượng khác bị bắt giữ. Ngoài ra, ít nhất là 3 dân thường cũng thiệt mạng trong chiến dịch này, theo một thành viên giấu tên của cơ quan tình báo Taliban. Trong 3 tháng Taliban cầm quyền, nhóm ASK đã hoạt động ở Jalalabad, Kunduz, Kandahar và thủ đô Kabul. Afghanistan gần đây đã liên tục chứng kiến các vụ tấn công đẫm máu do nhóm này tổ chức. Chỉ trong vòng 2 tuần hồi tháng trước, 2 vụ nổ tại nhà thờ đã gây ra thương vong lên đến hàng trăm người. Mới đây nhất là hồi đầu tháng 11, các tay súng của IS đã tấn công một bệnh viện quân y tại thủ đô Kabul, khiến hơn 20 người thiệt mạng. Trong một diễn biến khác, mới đây lực lượng Taliban đã tổ chức một cuộc diễu hành quân sự ở Kabul vào Chủ nhật hôm qua bằng cách sử dụng xe bọc thép do Mỹ sản xuất và máy bay trực thăng do Nga, nhằm mục đích cho thấy sự chuyển đổi từ một lực lượng nổi dậy thành một quân đội chính thống. Cuộc tập trận có sự tham gia của hàng chục xe an ninh bọc thép M117 do Mỹ sản xuất, chạy chậm rãi lên xuống con đường chính ở Kabul, cùng với máy bay trực thăng Mi-17 tuần tra trên không. Nhiều binh sĩ mang theo súng trường tấn công M4 cũng do Mỹ sản xuất. Khi các trường hợp Covid gia tăng ở Pháp cũng như phần còn lại của châu Âu, người dân Paris hôm thứ Hai ngày 15 tháng 11 đã lo sợ về một đợt đóng cửa khác để hạn chế sự lây lan của đại dịch. Ở Pháp, số ca nhiễm Covid-19 mới đã vượt qua mức trung bình hàng ngày là 10.000 ca. Các trường hợp mới đã chứng kiến tỷ lệ phần trăm tăng 2 con số so với tuần trước kể từ giữa tháng 10. Cuối tuần qua, người phát ngôn chính phủ Gabriel Attal nói với truyền thông địa phương rằng tất cả các biện pháp, bao gồm cả việc đóng cửa đất nước sẽ được xem xét và không có gì bị loại trừ. Trong khi đó, Áo đã áp đặt lệnh cấm đối với những người chưa được tiêm vaccine phòng Covid-19 bắt đầu từ thứ Hai, trong bối cảnh mùa đông đến gần và tình trạng ca mắc mới gia tăng. Châu Âu một lần nữa trở thành tâm chấn của đại dịch, khiến một số quốc gia xem xét áp dụng lại các biện pháp hạn chế trước Giáng sinh và gây tranh cãi về việc liệu chỉ riêng vaccine có đủ để chế ngự Covid-19 hay không. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại!